Chào anh em thợ máy và các bạn nhé. Trước màn hình đây là con SH125 bị cái tình trạng là chuột cắn, bị chập, không lên điện, không đề đóm được các bạn nhé. Thì qua quá trình kiểm tra đo đạc, chúng tôi tháo hết cái phần đằng sau ra kiểm tra thì thấy chuột bọ nó cắn ở cái khu vực đằng sau chỗ chân rắc con IC này các bạn nhé. Đây các bạn nhé, cái khu vực cái dây dợ bị cắn này. Đây là thợ của tôi đấu tạm vào rồi nhưng mà vẫn chưa được các bạn nhé. Đây, đấu vào rồi nhưng mà chưa được này. Và trong khi đó ở trong này thì có rất là nhiều xương với lại cái cặn này các bạn nhìn. Đây, đây các bạn nhìn xương đây. Đấy, đúng chưa? Xương, đây là xương chuột nó cào vào đây. Xương gì tôi không biết, xương gà, xương gì tôi không biết các bạn nhé. Đấy, cái phần đằng sau này là nó lôi đủ các thứ vào, nó cắn đây. Đây là cái bao bọc của cái chân rác này bị cắn nát hết rồi. Đây còn mỗi miếng này thôi. Đấy, nôi rất là nhiều thứ vào đây là bỏ bớt ra rồi nhé các bạn nhé, bỏ bớt ra rồi đấy. Và khi mà thợ của tôi tháo chiếc xe này ra thì kêu bảo là toàn mùi nước đái chuột thôi, khai nhức hết đầu các bạn nhé. Đây, cái phần sườn xe này, cái phần sườn chỗ khung và dây điện, đây toàn dấu chân chuột các bạn nhé. Cái dây đồng này là ngày trước mua về là tôi là người quấn cho này. Cái dây đồng quấn vào cái dây dẫn xăng này, ươm xăng này là nó không làm gì được. Cái phần trên đầu này thì chúng tôi kiểm tra ok rồi, kiểm tra là nó cũng chỉ đứt một sợi dây nhỏ thôi và đấu xong rồi và lắp tạm cái phần đầu trên, bởi vì phần này nó không bị làm sao các bạn nhé, không bị làm sao thì để nguyên. Đây các bạn nhìn cái sàn gầm nhé. Đây, đấy cái sàn gầm này. Đây là nó lôi rất là nhiều thứ vào, rất là nhiều. Đấy cái sàn gầm đây này. Đây, phía bên này đây, cái chỗ khu vực hốc này, toàn là dấu chân chuột các bạn nhé. Chuột nó chui vào đây, nó ở rất là lâu ngày, thời gian rất là lâu rồi này. Mùi khai không thể chịu được, ngửi nhức cái đầu các bạn nhé. Thì trong kênh tôi cũng đã có một clip nói về chiếc xe Honda Lead 125 mới mua các bạn nhé. Cũng bị chuột cắn hôm vừa rồi và tôi cũng dở ra chúng tôi xử lý và đấu lại cho khách hàng và trả xe rồi các bạn nhé. Hôm nay lại gặp con xe SH như thế này. Cái phương pháp xử lý chiếc xe này các bạn phải đấu lại điện này. Thứ hai là khi mà các bạn đấu điện xong, đấu xong ngon lành hết rồi nhé, thì những cái chỗ nào là rác điện, đây ví dụ như chỗ này là rác điện chẳng hạn, các bạn lắp vào, các bạn bôi mỡ vào đường dây, bôi mỡ vào đường dây đây. Các bạn cứ bôi mỡ vào đường dây như thế này, bôi luôn cả vào chỗ khu vực này, dây đây. Đây nhá các bạn nhé, bôi mỡ vào đây. Và đây cắn sơ xác hết cả này các bạn nhìn này. Khi mà các bạn cuốn xong, các bạn lại bôi mỡ vào đây, bôi mỡ vào để cho chuột nó chui vào, nó thấy mỡ nó cũng giảm dần đi các bạn nhé. Đây phần trên này nữa các bạn nhé, các bạn bôi mỡ vào những cái chỗ rắc đường dây, rắc hộp đường dây, bôi vào để cho nó đỡ vào thôi, chứ còn tôi không dám khẳng định là bôi mỡ vào là chuột không vào nữa các bạn nhé, không dám khẳng định. Đây, những cái phần này, tất cả những phần nó liên quan đến dây điện, những rắc hộp, đây đường dây đây, đường dây này ra đằng sau, là tôi khuyên các bạn là các bạn bôi hết mỡ ở đây là đảm bảo với các bạn là sẽ đỡ hơn rất nhiều. Đây còn bên này các bạn nhé, bên này thì đây, ôi, nước làm mát, xe này thì không còn giọt nào. Đấy, sàn gầm bên này đây. Đấy nhá các bạn, phương pháp xử lý chiếc xe bị chuột cắn đơn giản như vậy thôi. Đó là các bạn tháo ra, đấu lại đường dây, sau đó thì các bạn bôi hết mỡ vào đường dây, rồi lắp ráp hoàn chỉnh các bạn nhé. Bôi mỡ vào để cho đỡ chuột nó vào nó cắn nhiều thôi, chứ còn tôi cũng không dám khẳng định là bôi mỡ vào chuột không vào nữa các bạn nhé. Đấy, trong kênh tôi cũng đã có clip rồi. Clip hôm nay tôi quay ngắn gọn như vậy thôi, chia sẻ với các bạn cái vấn đề trên con xe SH này các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.